Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Trung Quốc được mệnh danh là đất nước tỷ dân, là vùng đất có nhiều điều khiến người ta cảm thấy bất ngờ khi nghe đến. Nếu một lần đặt chân đến đây, bạn đừng bất ngờ khi thấy người dân tập thể dục với những bài tập dị sẽ khiến bạn khiếp sợ. Không những thế, đến với Trung Quốc, bạn sẽ thấy được những cô gái xinh đẹp xếp hàng livestream ở ngoài đường. Hay các cụ ông viện dưỡng lão sẽ được thưởng thức các tiết mục múa sexy ở các ngày lễ. Những điều đó làm cho Trung Quốc độc đáo hơn. Để biết nhiều hơn, hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá 10 điều độc Trung Quốc khiến mọi người sốc nạnh. Nam livestream bán đồ lót nữ. Khoảng năm 2021, các nền tảng livestream Trung Quốc đồng loạt đưa ra những chính sách quy định về việc phát sóng trực tiếp của các tài khoản. Theo đó, những người dùng là nữ không được lên sóng khi chỉ mặc mỗi đồ tắm, đồ bơi hay quấn khăn tắm. Do đó mà những cô nàng buộc phải mặc đồ lót bên ngoài chiếc áo thun để quảng bá sản phẩm. Để tránh tình trạng bị cảnh cáo từ điều luật hà khắc này, nhiều doanh nghiệp, cửa hàng đồ lót, nội y đã sử dụng luôn những mẫu nam để thay thế mẫu nữ trong việc thử đồ. Họ sẽ tìm những mẫu nam có thân hình mảnh khảnh như các cô gái, diện lên sản phẩm nội y nữ để quảng bá sản phẩm. Thế nên đừng ngạc nhiên, họ chỉ đang bán hàng thôi. Một số cư dân mạng Trung Quốc đã tỏ ra phấn khích với sự thay đổi này. Thậm chí họ còn cho rằng mẫu nam mà còn xinh hơn cả những mẫu nữ. Nghề cắm nhang thuê. Nằm ở huyện Xiên Ninh, tỉnh Hồ Nam, trong khuôn viên của công viên quốc gia Ba Gieo Giai, có một ngôi miếu nhỏ trên mỏm đá rất linh thiêng do người xưa xây dựng. Nó nằm treo leo ở khu vực hai bên là vách núi cao cả ngàn mét. Đường đến nơi thắp hương chỉ rộng 80 cm nên rất khó đi. Và đến nay vẫn chưa có biện pháp che chắn nên rất nguy hiểm cho du khách. Với lượng khách đến thăm ngày một đông, một người đàn ông tên là Du Gia Hông đã mở ra dịch vụ thắp hương hộ cho du khách. Ông được mệnh danh là người bay hay người nhện phiên bản đời thực. Bởi Gia Hông chỉ sử dụng tay không để bám trên vách núi và di chuyển bằng đôi chân dẻo dai. Vì yếu tố rủi ro của công việc này quá cao, giá khởi điểm mỗi lần khoảng 600 tệ, tương đương 2 triệu đồng. Thu nhập có thể lên tới 35 triệu mỗi ngày. Đặc biệt là những ngày đông khách, con số có thể lên đến 100 triệu. Tập thể dục. Nếu có dự định mở phòng tập gym thì khuyên bạn đừng nên đến Trung Quốc để mở, bởi bạn sẽ ế khách ngay từ ngày khai trương. Lý do đơn giản là vì ở đất nước tỷ dân này, bạn đi đâu cũng sẽ thấy ở bất cứ công viên nào cũng được lắp đặt các thiết bị tập luyện công cộng. Tuy nhiên, có lẽ bạn sẽ hơi đứng hình với một số bài tập của người dân nơi đây. Ví dụ như bài tập đung đưa cơ thể trên không này. Theo đó, người tập sẽ treo mình trên cây bằng dụng cụ hỗ trợ, đung đưa cơ thể qua lại theo hình tròn hoặc tới lui trong khoảng 30 phút mỗi ngày. Bài tập này được cho là sẽ hỗ trợ trị khỏi chứng đau lưng, đặc biệt là người có tuổi, và nó khá phổ biến ở nơi này. Ngoài ra, họ còn nhiều bài tập khác mà đối với họ thì nó khá bình thường. Nhưng đối với người xung quanh thì nó khá là bất thường đấy. Vì không thể hiểu nguyên do gì mà họ lại tập như thế. Viện dưỡng lão. Trong buổi tiệc trung thu tại Viện dưỡng lão Tao Doan Veteran Homes, nơi dành cho các quân nhân về hưu ở thành phố Đào Viên, những người tổ chức đã chuẩn bị một tiết mục cực kỳ đặc biệt. Theo đó, một vũ công với thân hình và bộ đồ bốc lửa xuất hiện và nhảy múa cực khiêu gợi trước mặt những cụ ông. Đó là chưa kể cô ấy còn tiến sát gần, cạ nhiệt và cầm tay một cụ ông chạm vào cơ thể mình. Những người khác ngồi xung quanh vỗ tay hưởng ứng, dường như thích thú với màn biểu diễn này. Màn trình diễn này được cho là để nâng cao tinh thần và năng lượng, kéo dài tuổi thọ cho người lớn tuổi bị hạn chế vận động sau 2 năm cách ly vì dịch. Chung cư heo. Trong khi nhiều người dân Trung Quốc còn đang chật vật, không đủ tiền để thuê trọ một căn chung cư cũ, thì hàng trăm ngàn con lợn lại được sắp xếp để sống trong tòa chung cư 26 tầng ở tỉnh Hồ Bắc, Trung Quốc. Đây là mô hình trang nuôi của công ty Trung Tân Khai Duy, là trang trại nuôi lợn xây dựng kiểu tòa nhà đơn lập lớn nhất thế giới. Với công suất giết mổ 1,2 triệu con lợn mỗi năm, trang trại có vốn đầu tư 4 tỷ nhân dân tệ, gần 14.000 tỷ đồng, được trang bị hệ thống kiểm soát khí đốt, nhiệt độ và thông gió.
cho Anh tự động với hơn 30.000 máng Anh được điều khiển từ phòng trung tâm. Công ty cho biết toàn bộ chất thải từ chuồng lợn sẽ được xử lý và sử dụng để tạo ra khí sinh học. Khí này có thể được sử dụng để phát điện và đun nước nóng trong trang trại. Đội ngũ nhân công sẽ được yêu cầu trải qua nhiều vòng khử trùng, xét nghiệm trước khi được phép bước vào và sẽ không thể rời khỏi địa điểm cho đến lần nghỉ tiếp theo. Đi biển kiểu Trung Quốc. Đối với phụ nữ Trung Quốc, cách để ngăn nắng táp và mặt hữu hiệu nhất không phải là đội nón, mặc đồ dài tay hay thoa kem chống nắng, mà chính là chiếc mặt nạ này đây. Xuất hiện lần đầu vào năm 2004, nó đã dần phổ biến và được nhiều phụ nữ hưởng ứng kể từ năm 2006. Món đồ lạ lùng này được cho là có khả năng bảo vệ da khỏi ánh mặt trời và còn có tác dụng chống lại tia UV hơn kem chống nắng. Các phụ nữ, từ già tới trẻ, đều chuộng loại mặt nạ chống nắng này. Ban đầu, những chiếc mặt nạ chỉ có những màu sắc đơn giản. Dần dà theo nhu cầu, nó càng có nhiều màu sắc và họa tiết hơn nữa. Bạn nghĩ sao về cách tránh nắng khi đi biển này? Chia sẻ cho mọi người biết dưới phần bình luận nhé! Hái trà kiểu Trung Quốc. Trà trinh nữ, hay còn gọi là bỉ lộ xuân, là một loại trà có hương vị nồng đượm mà vô cùng thanh nhã, thuộc hàng top đầu các loại trà ngon, và cách hái trà của nó vô cùng đặc biệt, khác hẳn tất cả các loại trà khác. Theo đó, những búp trà non sẽ được các trinh nữ dùng miệng nhẹ nhàng hái, sau đó kẹp vào trong lỗ kín như ngực hoặc nách và lấy ra vào ngày hôm sau. Quan niệm của họ cho rằng lá trà sau khi ngấm nước bọt ủ trong cơ thể của các trinh nữ sẽ cho ra loại trà hương vị đặc biệt thơm ngon, thuần khiết nhất, chạm tới những cung bậc cảm xúc thăng hoa nhất của trà đạo. Thậm chí một công ty về trà đã đưa ra tiên tuyển dụng cực gắt gao, yêu cầu người hái trà phải là nữ, thuần khiết và một đạt từ chuẩn 90, khiến nhiều người cảm thấy hoang mang, thật mà như đùa. Không chỉ có trà mới có kiểu tuyển dụng như vậy, một cơ sở kinh doanh sữa ở Bắc Kinh đã tuyển dụng những cô gái có thân hình nóng bỏng chỉ để vác sữa bò và tham gia các hoạt động của các chú bò sữa. Trường đào tạo thành đàn ông đích thực. Chuyện tưởng chỉ có trong phim nhưng lại có thật ở Trung Quốc. Ngày nay với sự tiến bộ của xã hội, con người ngày càng sống đúng với chính mình. Nữ có thể như nam và nam có thể như nữ. Nhưng không phải ai cũng có thể chấp nhận điều này. Quảng điện Trung Quốc từng thẳng thắn đề ra luật cấm các nam nghệ sĩ không được éo lả, trang điểm quá đậm và đôi khi có phần nữ tính. Mặt khác, rất nhiều bà mẹ Trung Quốc, đặc biệt là những gia đình chỉ có độc tôn một người con trai, cho rằng những bé trai nếu không được học cách mạnh mẽ và độc lập, chúng có thể sẽ thay về mặt giới tính sau này. Do đó mà họ đã gửi con mình đến những khóa đào tạo trở thành đàn ông. Tôi là đàn ông thực thụ là câu khẩu hiệu thường xuyên của các lớp học này. Những đứa trẻ sẽ được học tập và tham gia vào các môn thể thao có tính mạnh mẽ như võ thuật, bóng ném. Dưới áp lực của các lớp học, nhiều đứa trẻ đã bật khóc và chỉ mong muốn về nhà. Livestream. Phải nói, livestream đang là một ngành nghề tỷ đô, cực kỳ hot và nở rộ tại Trung Quốc. Những ngôi sao livestream như Lý Giai Kỳ, Vi Á có thể kiếm được doanh thu hàng tỷ đô chỉ trong một tháng, nổi bật nhất là sau đại dịch Covid. Livestream đã trở thành hiện tượng của đất nước này. Tổng số người sử dụng video phát trực tiếp tại Trung Quốc đã đạt đến con số 526 triệu người trong năm 2020. Nhà người đua nhau livestream, cứ dạo trên đường, bạn thấy hình ảnh 2 đến 3 mét là lại có một streamer đang live, bất chấp xung quanh có ồn ào như thế nào. Chỉ cần một bức tường bên vệ đường, thậm chí là thành cầu, những anh chàng, cô nàng đã có ngay một background phát sóng hoàn hảo. Đặc biệt, với những người livestream nhằm tìm kiếm từ những phần quà tương tác, họ sẽ thường tập trung ở những khu vực người có tiền sinh sống. Bởi chính sách đề xuất những người gần đó, họ sẽ có cơ hội được tặng nhiều vật phẩm giá trị cao. Từ đó cũng sẽ tăng cao doanh thu cho mình. Trạm xe bus. Trong khi đa phần các trạm xe bus đều có chung một kiểu thiết kế rập khuôn, thì tại con đường Nhạc Thành, Trùng Khánh, các trạm xe bus lại có muôn hình vạn trạng. Lúc thì là chiếc ghế khổng lồ cùng dàn ghế nhỏ cho mọi người ngồi chờ, lúc thì là bức tượng đứa bé khổng lồ đang cúi đầu và cùng nhiều mô hình thú vị khác. Sự thay đổi đầy sáng tạo này được người dân xung quanh khen ngợi hết mực. Ai cũng đều cho rằng những trạm xe bus này vực dậy tinh thần khá tốt, mang lại cảm giác mới lạ cho con đường.
và giúp mọi người cũng không cảm thấy nhàm chán như những trạm xe bus khác. Bạn nghĩ sao về những điều độc lạ ở Trung Quốc? Chia sẻ cho mọi người biết dưới phần bình luận nhé! Like và subscribe kênh để theo dõi thêm nhiều thông tin thú vị khác. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại!